Học toán trực quan qua hoạt động tìm và đếm số. Kingdom Baby Shark School. Tại Baby Shark xe tăng, các bé được học toán bằng mắt đến tay đến chuyển động. Thông qua hoạt động tìm và đếm số vô cùng sinh động, bé quan sát đến chạm tay đến di chuyển đến đọc to con số, giúp ghi nhớ tự nhiên và lâu hơn. Hoạt động cụ thể của các bé. Bé đi tìm thẻ số giấu trong lớp học. 1 đến bé tìm đúng một đồ vật, đến to một đầy tự tin. 2 đến bé ghép 2 hình giống nhau, đếm không sót. 3 đến bé nhặt 3 khối màu, xếp ngày ngắn. 4 đến bé đếm 4 bước chân, vừa đi vừa cười. 5 đến bé hoàn thành thử thách với 5 tiếng vỗ tay reo vui. Thông qua học toán trực quan, các bé hiểu số lượng thay vì học thuộc, phát triển tư duy logic sớm, rèn khả năng tập trung đến quan sát, tăng sự tự tin khi tham gia hoạt động. Học mà chơi đến chơi mà hiểu, mỗi con số trở thành một trải nghiệm vui vẻ, gần gũi với thế giới của bé. Phụ huynh có muốn con mình làm quen với toán học một cách trực quan đến nhẹ nhàng đến hiệu quả không? Hãy comment bên dưới để Baby Shark biết với nhé. Hasi tak mam nan baby shark, hasi tak baby shark pojesun, hasi tak tau en chupun, hasi tak tim baden so, hasi tak geo dak sam, hasi tak van lenin, hasi tak wen kolasi, hasi tak dan tin kolasi, hasi tak sili kolasi, hasi tak sak i kolasi, hasi tak posisi kulak, hasi tak baby shark.